Hi guys. So because we're going to start now, so please have your camera on your microphone on, please. Mọi người mình bật cam bật mic lên, mình bắt đầu học luôn nhé. Ôi chỗ cô mưa to quá cho nên mạng cũng không tốt lắm, các bạn nghe cô không rõ thì các bạn báo với cô nha. Alright, hello Thư, how are you? Hello, I'm good. Right, okay, thank you very much. And how was your holiday? How was your holiday? I guess it's so boring. It's so boring. You didn't do anything, right? Except for studying. Chả làm gì ngoài học đúng không? Okay, so I would like to hear from Vân Anh, please. Hello, Vân Anh, how are you? I'm okay. Okay, so can you share with me the reason why you haven't sent me your homework this week? Because I have more exam about enter term 2, so I'm very busy to do homework and do it and do some exam for subjects the last week. So it means that you are quite busy with your studying and you didn't have enough time for the homework, right? Okay, so I fully understand, but next time try to send me a message in advance if you cannot do the homework for a week. Rồi lần sau nếu chúng ta bận quá thì Vân Anh báo với cô trước một tiếng nhé. Hello, Danh please. Danh ơi, where are you? Hello, Vinh. Is it raining over there? Chỗ Vinh đang mưa à? Okay, it sounds like the rain. Okay, so here we have the rain as well. Chỗ cô cũng đang rất là mưa to. Okay, so I guess that we should start now. I hope that Vương and Thảo also are doing alright. And I hope that you read my feedback as well for the homework last week. And Yanoi, I would like to check with you again. Are you in class? Yeah, I'm here. I'm trying to fix my camera. Okay, so if you cannot fix your camera still, you need to let me know so I can ask the IT to help you. Yeah, okay. You can log out of the class and come back. Okay. So guys, in today's lesson, section number 10, we're going to have a review number 2. As usual, after 4 lessons, we're going to have 1 review. And for the lesson today, we are going to review the 4 topics. First of all, it's about clothes. Secondly, it's about vacation and travel. Then jobs and also sports. Here's other things that we are going to cover in today's lesson. So now, let's move to the first one. Now, I would like, Vương, please, can you read the question here for me? How to explain your ideas in the IELTS speaking test. Alright, so it means that there are some techniques that you can use in order to expand your answers, okay? So now I would like to hear from Thảo, please. Can you read the first 2 and explain to me in Vietnamese? Thảo ơi, try to fix your microphone so I can hear you better. Right now it's too soft. Bây giờ nó quá nhỏ, cô không nghe được Thảo này. Mình thử chỉnh âm lượng của microphone lên Thảo ơi. Okay, so I will come back to you later. Now, Yan, please. It's make examples. I can compare and contrast. Talk about advantages and disadvantages. Right, thank you. Give Yeah. First 3 is okay. Now, Yan, we make examples in order to expand our answer. And what are some phrases to address an example? Thế mình có những cái cụm nào để chỉ ra được làm sử mình đưa ra ví dụ nha.
For instance, for example. So we have for instance or for example, okay, the first two. And also we can use this phrase. So take. Rồi ngoài hai cái cấu trúc mà các bạn đã học trong phần bài trước rồi thì cô cho các bạn thêm một cụm nữa là take something as an example. Tức là mình lấy cái gì đó ra là một cái ví dụ. Ok. Ví dụ như các bạn bảo như thế này, eating a lot of fast food is not good for your body. Take digestive problems as an example. Đó là ăn nhiều thức ăn nhanh quá thì không tốt cho sức khỏe đúng không? Và bây giờ chúng ta sẽ lấy cái gì, những cái vấn đề liên quan về tiêu hóa ra làm một ví dụ. Okay, this is a really good phrase. And then we talk about compare and contrast, so sánh và tương phản. Vậy thì chúng ta có những cụm nào? What phrases do we have we can use here? Now, Thư, please. As unlike in the same by contrast. By contrast, yes. Stress in the first syllable, please. Nhấn vào âm 1 Thư nhé. By contrast, or you can say unlike something. Very good. And the third one, talk about advantages and disadvantages. So here we talk about the good things and the bad things. Vậy đây cô muốn các bạn cho cô được từ đồng nghĩa của advantages và từ đồng nghĩa của disadvantages. Now think about that. Now, advantages first. Vin, do you have any other words that have the same meaning? Okay, I cannot hear you well though. Rồi Vương ơi. Advantages, benefits. Benefits, excellent job. And disadvantages. Ouch. Drawback. Good. Tự nhiên quên nhiều ấy nhỉ? Yes, okay, so these two are okay. Mình sẽ có là benefits là lợi ích đúng không các bạn? Và drawbacks. Ngoài ra các bạn còn có một cụm các bạn hay gặp trong phần viết là pros and cons. Đúng chưa? Pros là điểm cộng và cons là điểm trừ. Alright, so if the question contains the word advantages or disadvantages, then you should change it into benefits or drawback. And then you give reason or explanation. Rồi, Vân Anh ơi, cho cô một số cụm để give reason và explanation nhé. The main reasons is that the main reason for something is, okay, very good, một cụm rất là hay. Ngoài ra chúng ta còn sử dụng những cái liên từ chẳng hạn như là because. Ngoài ra mình còn có là since hoặc là gì đó mọi người, as, okay. Nhớ cho cô là chúng ta đang bị lặp quá nhiều từ because trong phần trả lời. Alright, so if you have used the word because so many times, then change it to since or as. And also, you can talk about popularity of something. Chúng ta có thể nói về cái độ, giống như là độ phổ biến của một cái gì đấy. Rồi, các bạn áp dụng một trong các cái cấu trúc sau đây trả lời cho cô câu hỏi. What type? Okay, sorry. Okay. How many? Sorry. Is your family typical family in Vietnam? This is a very, very common question. So I would like, Vương, please, you will be asking, and Yen, you will be answering first. Hi, is your family a typical family in Vietnam? Well, I would say my family is a typical family in our country. First, we have 3 people as any else, and maybe for example, like my father and my mother is both
work for an office. And my father is a officer, while my mother is a teacher. So how about you? So what about your? Do you think your family is a typical family in Vietnam? I think my family is a typical family in Vietnam. Since in Vietnam there are two types of family. They are extended family and nuclear family. Extended family have more than 2 generations, and nuclear family only have 2 generations. My family only has 2 generations, so I think it's typical. I think I see. Thank you very much for both of your answers. Okay, so for Woon, you have used the talk about popularity. Then you also give explanations for the term of nuclear family and extended family. And for Yan, you also give some reasons and explanation for why you think it's typical. But the thing is that, guys, typical means something common, điển hình, đặc trưng. So this word is replaceable. Vậy cái từ này nó có khả năng được thay thế. Đúng không? Vậy khi các bạn trả lời, các bạn thay bằng từ gì thôi? Popular. Vậy chúng ta nói về độ phổ biến, đúng không? There are a lot of families like that, especially my friends. They are all coming from nuclear families. Ok? Gia đình hạt nhân. Thì cái câu này các bạn sẽ trả lời như sau. Ví dụ như mình sẽ giới thiệu với giám khảo trước là gì? I come from an extended family or a nuclear family. You know, a nuclear family is a household with only 2 generations. And I really love living in this kind of family because it gives me a sense of freedom. Then you talk about the advantages of that one, so you compare 3 techniques in one answer. All right, that's how we can combine the techniques together. And next one, now we are going to move into the first topic, which is about clothes. All right, guys, so I have a small activity for you. Now let's look at the slide. So we have 5 questions. Now I will give you guys 2 minutes to find the answers for these 5 answers. Okay, so 2 minutes for you guys. While you are reviewing the lesson, you can have a look at your notebook as well. Rồi các bạn có thể tham khảo lại cái phần bài mình đã viết để mình trả lời câu hỏi nhé. There are some other words from outside of the lesson as well. So the more you can find, the better it is. 10 more seconds for you guys. All right, time's up, guys. So now you are going to answer each of the question by raising your hands or waving your hands on the screen. Okay, so please pick the question that you like because you may be asked with a different question that you do not know the answers. So number 1, name 2 pieces of clothing starting with the letter P. Who would like to join? Okay, Yan, please, very fast. Now, Yan, please. First is pajama. It's excellent, Jeff. So we usually have the PJ. And the second is pullover. It's a pullover. Okay, well, what is that? It's a shirt that keep you warm in and you by wearing it by I don't know how to. By pulling it over your head. Tức là chồng Yeah. vào đúng không? Kéo vào đúng không? Rồi, đó là lý do tại sao nó kêu là cái áo chồng đầu các bạn. Ở miền Nam thì kêu là áo chồng đầu. I'm not sure what is it called in the north of Vietnam. Pull tức là kéo đúng không bạn? Pull over your head, then it's called the pullover. Okay, anyone else? Rồi, còn bạn nào có đáp án nào khác không? Mình có rất là nhiều từ bắt đầu bằng P. Quần áo nào? How about 2, please? Any other words? Pants. Excellent job. We also have pants.
Alright. Rồi, quần tây mọi người nha. Number 2, name 5 things you could wear to go to the beach. Now imagine you are traveling after the exam. Now, Vương, Vân Anh, Thảo, and Vinh, who would like to join? Okay, Vương, please, your turn. Wear sunglasses, All swimming right. suit, a hat, blanket, and sandals. Suits, swimming suits. Okay. Sandals, Hat, yeah, hats. One more. yeah, and blanket. Ah, a blanket. Okay. What does a blanket use for? What is it used for? Sorry. It's just to dry our body. Ah, okay. Dry our body. No, no, no. Vương ơi, cái blanket là cái mền. Không phải khăn tắm của cô. Cái mền nó để làm gì đây? Cái mền có hay không á? Okay, so you place it on the beach and then you lie on the blanket. Okay, so that's the purpose. And if you talk about the other word, it's a tower. Tower. Cái khăn tắm ấy mọi người là tower. Right, okay. Towel, okay. Next one. Towel chứ nhỉ? Sorry. And next one, number 3, you find these on your shirt. You use these to close your shirt. Who knows? Close your shirt. Thảo, please. It is button. Ah, okay. It is button, a button. Alright. Nhưng mà ở đây á, là nó đang xài với từ these đúng không? These không Thảo? Vậy thì đây là button, phải dạng số. Số nhiều. Okay. Áo sơ mi chúng ta mặc có nhiều button đúng không? Nó đang dạng số nhiều mọi người. Áo sơ mi mình chỉ có một cái button thôi. There is only one, then there is gonna be troublesome. And then number 4. I will keep you warm. I usually have a zip. I'm short and I'm sometimes made of leather. Who am I? Nelvin, any guess? No? Vân Anh, please. Không biết từ tiếng Anh nó là tiếng gì. Okay, how about in Vietnamese? Thế tiếng Việt là gì ta? Này, chúng ta đọc này. Giữ cho cơ thể mình ấm đúng không? Thường có cái zip. Zip là gì mọi người? Right? Cái khóa kéo. Short, ngắn này. Made of leather, thỉnh thoảng thì nó sẽ làm bằng chất liệu da. Vậy cái món gì đây? What piece of clothes? Now, I give you a hint. It starts with J. Now, Thảo, please. It's Jacket. a jacket, alright. Một cái áo khoác ngắn, cái áo khoác mà đi nắng các bạn. Còn cái này các bạn hay nhầm nè. Coat. Các bạn biết dạng áo mà kêu là áo măng tô. It's a really long piece of clothing. So, that's the reason why here people say this is short. Nếu ngắn chúng ta gọi là jacket, còn dạng áo dài mình miền Bắc kêu là măng tô ấy, thì chúng ta sẽ có từ coat, áo choàng. And then number 5, give me another name for a woman's shirt. Áo cánh của nữ ngoài cái tên gọi là shirt ra thì còn có tên gọi gì đây? Cô mời bạn Thư đi, Thư ơi. Blouse. It is a blouse. Okay, so for medical stuff, they call it áo blue, nhưng mà actually is pronounced as blouse. Excellent job. Okay, so here we already get it, and then these are other words as well, but it's alright. Now we are moving to this one. Now let's have a look. You have 4 blanks. You're going to fill in the blanks with the suitable phrases. And now I give you 30 seconds to type in the answers in the chat box. Okay. Rồi các bạn ơi, mình gửi đáp án vào chat box cho cô nhé. Để nhanh hơn thì cô sẽ có A này, B này, C này, D này. Alright, 30 seconds for you guys. 30 giây. Oh no, 40 giây đi cho nhanh. Nhiều thời gian một tí.
When you change your mind, right? Okay, so yeah, guys, I can see different answers on question number 3 and question number 4. And now I would like you guys to remind me of the meanings of these phrases. Các bạn đọc cho cô cụm từ trước rồi cho cô nghĩa nhé. Rồi cụm A và B cô mời bạn Vương nào. Slave to fashion, nô lệ thời trang. Yes. Reward myself for tự thưởng cho mình cái gì đó. Về cái việc gì đó đúng không? Rồi, ok, thank you very much. Vương ơi, lặp lại cho cô từ này nè. Chúng ta không phải là fashion mà nó sẽ là fashion. A bình thường thôi. Fashion. Okay, thank you. Next one. Vương, please. No, Vân Anh, please. Cho cô C và D nào. Read it first and then give me the Vietnamese meaning. Luxurious brands là kiểu nhãn hàng Xa xỉ. sang xỉ. Right. Spend a fortune là It's like you spend a lot of money and that money could buy a house, you know. That means you spend dành nhiều tốn nhiều tiền. Đúng rồi. Đó, tốn nhiều tiền nhưng mà theo kiểu là người ta nói quá lên mọi người. Fortune nó là cái gia tài á, dành cả gia tài để mua gì đó, tức là nó rất là mắc và nó vượt tầm của chúng ta. Rồi, okay, so here we have the correct answer which is I'm kind of. Okay, so here A. Sometimes I. Okay. We have D. Actually, here you can see the preposition on. Spend something on something. So that is one hint for you. On here and then C, okay? And last one, we have B. Now, I would like one student to read the full paragraph for me. I would like Vinh, please. I read full paragraph. No. Read the whole paragraph. Đọc cả đoạn luôn Vinh ơi. I think I'm kind of slave to fashion. Sometimes I spend a fortune on luxurious brands as a way to reward myself for achieving something significant. Excellent job. Okay, so one more, Antu, please. I think I'm kind of a slave to fashion. Sometimes I spend a fortune on luxurious brands as a way to reward myself for achieving something significant. Okay, Thư, say it again. You say significant. Significant. Tức là khi mà chúng ta đạt được những cái thành tựu gì đấy nó đáng kể á mọi người, tức là nó lớn, nó quan trọng, nó đáng kể, thì chúng ta ngoài việc sử dụng từ important ra còn có một cái từ thay thế rất là hay. Okay, significant. You can use this word in writing as well. Okay, and achieve here means that you get something, you accomplish something, you obtain something. So please try to write down some synonym. We also have accomplish, tức là đạt được một cái thành tựu gì đấy. Những cái synonyms đi cùng với nhau. Okay, and next one. We still have some more, no worries. So here we have casuals, the style of clothing. And we have mix and match, which is a verb phrase. And then we have all regular basics. Okay, now I would like Jan, please. Can you give me the meaning of these words? Meaning first. Casual is something normal and like we wear every day. Mix and match is to combine and matching clothes together on a regular basis. Is like day by day.
It's day by day. Okay, or every day. Now, Yan, please. Number 1. I prefer casuals because I feel confined and flexible. Yan, say it again. Comfy. Comfy and All right. flexible. Thank you very much. Now, number 2, Thảo, please. 2 and 3. On a regular basis. No, you read the whole part from this one to this one. I also wear a pair of jeans on a regular basis, as I can easily mix and match them with a t-shirt and sneakers. Excellent job. Okay, so you know a pair of jeans is something really casual that you can wear on a daily basis, day to day, without feeling bored of it. Next one. We still have 4 more words. Inexpensive brands, overpriced, the same quality, and fashion houses. Everyone please pay attention to this one, including Vin. Okay, we say fashion, not fashion. Okay. Các bạn vẫn có xu hướng đọc cái này thành âm E, nó không phải âm E nhưng nó là âm E mọi người. Fashion. Alright, cái âm của nó là âm này nè, âm E bẹt. Alright, tức là A nửa E. Fashion. Fashion houses. Okay, so number 1, I would like to hear from number 1 and number 2 as well. 2, please, your turn. Famous brands coming from fashion houses are overpriced for me, and I rarely buy them. Okay, so here we have fashion houses. It's the same thing as luxurious brands. Number 2 are overpriced, so I rarely buy them. Number 3 and number 4, Vân Anh, please. I often seek for inexpensive brands with products for the same quality. Alright, okay, because we think that luxurious brands or fashion houses are expensive or overpriced, then we're looking for some other more inexpensive or reasonably priced. Okay, với những cái cụm mà chúng ta nói là cái giá nó không có cao đúng không, thì các bạn có chuyển về cho cô thành tính từ như thế này, tức là được gì các bạn? Được đưa ra một cái mức giá nó phù hợp, nó vừa phải, reasonably priced. Và ở đây chúng ta sẽ có đây là một cái cụm tính từ. Okay. Now I would like you guys to spend some time to look at the 4 questions here. Speaking practice. So you will have approximately 2 minutes to prepare for this question. So these questions. Các bạn sẽ có 2 phút để chuẩn bị ôn lại bài cũ cho phần này. And when you answer, try to use as many words that we have just reviewed as possible. Các bạn sử dụng cho cô những cái cụm từ chúng ta vừa học, vừa ôn tập lại để trả lời các câu hỏi. And then you are going to practice in pair. Và sau đó các bạn sẽ luyện tập theo cặp. Alright, so 2 minutes for you guys to prepare. Có 2 phút chuẩn bị nhé. Những câu này đã qua hết rồi mọi người, cho nên là chúng ta chuẩn bị nhanh thôi nhé. Alright. So 2 minutes for you guys starts now. Okay guys. Xin lỗi các bạn là connection của cô đang không ổn định lắm, lớp học nó không ghi hình được cho nên là cô tạm thời tắt cam đi mọi người nhé. Rồi bây giờ mọi người vẫn practice như thường nhé. Cô nghĩ là không thấy cô thì mọi người sẽ đỡ bị áp lực hơn. Right. Okay. Có rất là nhiều bạn bảo cô nhìn cô em áp lực với em nói không được. So I need to turn my camera off, you know. But it's again the rules of the class.
but I hope you understand because the connection is not good. Right now, I would like the first pair. Until, please, you will be asking, and Vu, you will be answering question number 1. Okay? What type of clothes do you enjoy wearing? I like to wear casual clothes because I feel comfortable and flexible. I also wear a pair of jeans because it's easy to mix and match with a t-shirt and slippers. What about you? What type of clothes do you enjoy wearing? Actually, I prefer casual clothes, which give me comfort and flexibility, even at home or at school. I don't like to get dressed up on special day. For me, I think it's possible to look good with a pair of jeans and shirts. Wow. All right. I really love you guys for farming this question. All right. Rồi với bạn Vương nhé, cô cho feedback bạn Vương một tí xíu. Ở đây là actually your answers are really good in terms of ideas and you have used a lot of lexical resource from the lesson as well. And for Thu, you have done a really good job in, combining the techniques in order to expand your answer. Thư đã cho cô 2 technique. Thứ nhất là giải thích lý do tại sao mình thích cái đó, đúng không? Explanation. And then you also compare and contrast with other types of clothing. Right? You don't like getting dressed up. Nhưng mà hai bạn có thể có một cái để khắc phục là chúng ta sẽ tránh dùng những từ quá đơn giản như Vương đã có thay đổi từ, đúng không? Paraphrase từ enjoy về từ like. Vậy tại sao chúng ta không sử dụng những cụm như là you know I'm a big fan of casual clothing, casual tie, because blah blah blah. Okay, đổi từ enjoy đi bằng là I am a big fan of, I'm so into. Còn nếu như mà Thư mình nói mình không thích một cái gì đó, đúng không? Mình bảo là something so complicated is not my cup of tea, or it's not my thing. Right? Không phải là cái thứ yêu thích của tôi. Right? Rồi áp dụng những cái đấy để chúng ta trả lời tiếp nhé. Rồi, cảm ơn hai bạn. Next pair, I would like Vân Anh, please. You will be asking, and Thảo, you will be answering question number 2. Do you enjoy buying clothes? Actually, I am a big fan of shopping, especially clothes. I often buy clothes with my mom, and it makes me feel interesting and helps me relieve my stress effectively. And do you enjoy buying clothes? No, Vân Anh, please. Not really. Although I kind of start to fit fashion. I'm an easy person for myself, and I like fashion clothes. I just put oversized on top of jacket and a trousers. Besides, my body form is choosing, so I'm not really enjoying it. Okay, thank you very much. Good job from Vân Anh. Oh. Okay, I'm going to give Thảo feedback first. Okay, so when you mentioned that you usually go shopping with your mom, right? Here's something that you can make good use of this idea. Tức là Thảo có thể sử dụng ngay cái idea này để mở rộng ra cái ý một chút xíu nữa để làm câu trả lời nó sâu. Why do you enjoy going shopping with your mom but not with other people? Because she has good taste in fashion and she could give you good advice on what to buy, okay? And you completely trust her on that part. Okay, very good job. And also you say, it makes me feel very interesting. The problem is here. Rồi các bạn chú ý nhé. Makes me feel là cho tôi cảm giác, thì ở đây cái tính từ nó phải nằm ở dạng bị động. So we say makes me feel interested. Nhưng mà cấu trúc này nó không hay. Các bạn nhớ cấu trúc mà tôi cảm thấy cái gì đó nó như thế nào không? I find it interested.
All right, so you upgrade the structure that you have studied already. And for Vân Anh, it's really good that you use a lot of lexical resources as well. Vân Anh thì có rất là nhiều các cụm đã học trong bài, chẳng hạn như là put something on top of something, đúng không? Feeling kể về cảm giác của mình luôn. Very good job. Nhưng mà có một cái là I not really enjoy it, tức là với dạng phủ định của hiện tại đơn thì chúng ta đưa về trợ động từ don't. Vân Anh nhé, I don't really enjoy it. Okay, thank you. And then Yen, please. Okay, so question number 3, has your style of clothing changed compared to 10 years ago? Yeah, well, there's not many difference between the clothes I wear nowadays and 10 years ago. But I think a few year lately, I tend to spend more money on buying items or accessories that are authentic to upgrade my outfit, and maybe because in the past I can decide it, but I have to depend on my mother. So, and now I think I'm old enough to have my own design, and I just still prefer casual clothes, and I still keep my style as simple as possible. Excellent job. Okay, very good answer. Make my decision. Okay, so when you talk about in the past, you know you cannot decide something for your own, and now you have earned enough money in order to make your own decision. So you should change it into now form, right? Okay, and also this is your your era. Cái này là một cái thuộc về lỗi hệ thống nha anh nha. Tức là a few years ago. Tức là thông qua trong các cái phần nói, đúng không? Thỉnh thoảng thì mình cũng hay quên chia cái với dạng số nhiều, a few years hoặc là a few years, thì có một cách để cô cho các bạn ví dụ như thế này. Khi chúng ta nói, chúng ta sẽ không chia thì kịp, bởi vì các bạn có quá nhiều tiêu chí để ý khi nói, đúng không? Vậy thì những cụm cố định như một vài năm về trước đó, các bạn mình biết là mình hay sai chỗ đó, nó về lỗi hệ thống, tức là tôi cứ gặp là tôi quên. Thì các bạn làm sao? A few years, a few years, a few years. Các bạn cứ rảnh thì mình sẽ lặp lại những cụm đó, tại vì chắc chắn a few nó sẽ đi với danh từ số nhiều. A few years thì mình cứ lặp những cái cụm đó như vậy cho đến khi nó trở thành thói quen. Nó như một cái gì đó mặc định mà cứ mà gặp tới a few years là có chữ S ở phía sau. Alright, so it's the problem lies in your practicing. Okay, very good answer. And I give you a trophy as well. Now welcome back to Vinh. Vinh ơi, lại gặp vấn đề à? Yeah, I have some problem. Are you good now? Not good. Because my laptop can log in classroom, and I must learn on my phone. It's okay. It's okay. You can actually watch the lesson again, but right now I think it's okay. And then number four, Vinh, let's work with me. Number 4, what types of clothes do people in your local area enjoy wearing? In my local area, everyone usually wear casual clothes. Yeah. Because in there, many people is worker and officer. Yeah, and they don't wear some clothes not formal. Okay, so I give you a hint. I already give you a hint about the weather. So you live down to the south of Vietnam. It means that the weather and the temperature can affect people's choices towards clothing. And I would like one student to answer this question on this part, weather. Two, please. What types of clothes do people in your local area enjoy wearing? I live in a tropical country. Some people in my country often wear clothes with fly fabrics. But in the winter, I think
thick coat, or a skirt are our common choices. I see. Thank you very much. Yeah, very good answer from Vinh and from Thư as well. Các bạn ơi, về cái này local area hoàn toàn chúng ta có thể thay thế được. We can use some other words in order to replace. So instead of saying local area, repeating the same words, you can say in the south of Vietnam, where I come from, in the north of Vietnam, or in the northern part of Vietnam. And for the word country, Thư ơi, mình để ý với từ country. Thư đã bảo là I live in a tropical country, so people in my country. Trong một câu chúng ta repeat 2 lần the country. Vậy thì people in my country chúng ta đổi thành Vietnamese people or people in Vietnam, right? Ông giám khảo ông chả biết bạn đến từ đất nước nào hết, cho nên hỏi một câu rất là chung, in your country, nhưng mà chúng ta biết đúng không? Vậy chúng ta đổi thành in my country chứ, in Vietnam, or Vietnamese people prefer to wear something casual, but it depends on the weather as well. So we have seasonal. Chúng ta sẽ có thêm một cụm nữa, seasonal clothing, quần áo theo mùa. Alright, and then you can also expand your answer by explaining what seasonal clothing are. Okay, but overall, very good performance from you guys. Now we are moving to the next topic, which is about vacation and travel. So here, we are going to do a small exercise of matching the words with their meanings. Okay, so we have here number 1 to number 6. Now I would give you guys 30 seconds. Cô sẽ cho các bạn 30 giây để chúng ta ôn lại phần matching này và sau đó cho cô đáp án nhé. Các bạn không cần phải type vào chat box đâu. Cô gọi thì các bạn trả lời thôi. Right, 30 seconds. Vinh ơi, ổn không? Yeah. I can use my laptop to enjoy this lesson. Yeah, very good. So now let's do the matching. Okay, so we have 6 words. It means for 6 of you, each of you will have 1. Now raise your hands, please, to pick the word that you know you're sure of. Now, who wants to join? No? Okay, so Thảo, please, the first one. You can choose. I choose B. Always active or changing. Alright, okay. With which of the words here? Với từ nào Thảo ơi, cô không nghe được mình đấy. Bustling. Bustling, alright. Not yet. Bustling is not always active or changing. Not correct. Okay, so another word. Rồi từ khác Thảo ơi. Is dynamic. Dynamic, alright. Means? Always active or changing. Excellent job. So we have dynamic means always active or changing. And then next one. Thank you, Thảo. Vân Anh, please. Quickly. Number 2 is F. F. Can you read the words and the definition as well? Traditional. Rồi Vân Anh ơi, chúng ta sẽ theo cấu trúc như thế này. Traditional có nghĩa là cái gì đó. Vậy là A, traditional means following the tradition of a certain group of culture or culture. Chúng ta cố gắng sử dụng tiếng Anh càng nhiều càng tốt trong lớp nào. Okay. Next one. The third word. Vương, please. Bustling means happening, existing, or developing at a time near the present time. No.
No? Okay, so I would like to ask Vin, Jan, please, can you help me with that? Number one. Nãy giờ number one dính chữ nhiều quá nhờ, thôi cô mời một bạn đi. Cho cô số 1 là gì? Bạn nhanh đi. Is the C to move or go in a busy or hurried way? So in Vietnamese we have sôi động và bận rộn. it's the same thing as busy, guys. So bustling is another upgraded word for busy. Vội vã đúng không bạn? Move or go in busy or hurry way. For example, now think of New York City. Whenever you see a picture of New York City, you see a lot of people, the crowd on the street, you know, bustling to work. All right? Bustle and then trying to go to work really, really, really fast. Okay? So it means that that city, New York City, is really bustling. And then I have Vin, please, next word. Number four. Match A. Match with A. Can you use the phrase? Baseball is a place quiet and calm without noise, excitement. Excellent job. Now Vin, repeat the word for me. You say peaceful. Peaceful. Excellent job, okay. Các bạn để ý cho cô nha, trong tiếng Anh nếu như những từ này nó có kết hợp hai chữ e lại với nhau, e và e đúng không? Hoặc là e và a nó đều tạo thành cái âm y dài. So say peaceful. Ví dụ cô có từ meet là thịt đúng không? Từ gặp gỡ, rồi từ nhìn thấy, tất cả nó đều rơi về âm y dài cả, thì chúng ta có một cái mẹo như vậy. Nói chung là 80%, 90% chứ không phải full 100%. Nhưng mà mình nếu như không biết thì mình có thể dựa vào cái mẹo đấy để mình đoán từ. Kế tiếp chúng ta có số 5 và số 6 rồi. Vương ơi làm lại số 5 nào, number 5. Modern means happen. Okay, 5 goes with B. B, right? Yeah. Okay. Modern teacher, I have one question. Yeah. Dynamic means năng động, còn bustling là sôi động. Năng động nó khác. Năng động tức là thành phố không bao giờ ngưng nghỉ. Sôi động mà kiểu là giống như kiểu là các bạn thấy là người ta luôn đi lại, người ta luôn bận rộn và người ta luôn hối hả để làm cái việc gì đó, nó là bustling. Còn dynamic là một cái thành phố mà nó có năng lượng, nó có nhiệt huyết bên trong nó, tức là nó sẽ luôn luôn thay đổi và là một thành phố không ngưng nghỉ từ sáng đến tối để vui chơi. Alright? Và luôn luôn thay đổi theo cái chiều hướng đi lên. Trong khi đó bustling nó mô tả về cái trạng thái là vội vã của con người để làm một công việc gì đó. Và đối với những thành phố như New York City, các bạn thấy là không bao giờ nó đặc biệt trong những cái giờ cao điểm rush hour, các bạn thấy người ta luôn vội vã để đi làm, vội vã để đi về, hoặc là vội vã để làm những công việc khác để phục vụ cho cuộc sống. Đây là bustling. Còn dynamic là thành phố Hồ Chí Minh được gọi là một thành phố dynamic. Các bạn thấy luôn có những dự án mới. There's always something new project, new investment, okay, and always developing. That is dynamic, okay. Còn modern là hiện đại, tức là phát triển gần một cái thời gian ở hiện tại, tức là nó mới mẻ. Modern, hiện đại. Và cuối cùng chúng ta có worth living là enjoyable life. It means that a city that everyone wants to live in, that is a worth living city. Okay, Vương, so you understand it, right? Okay, excellent job. So now you are going to prepare for this one. You are going to talk about a trip you have recently taken. Okay, and then you need to tell me where that place is. Why did you choose to go there? Cái chỗ mà why này các bạn phải áp dụng cho cô các cái tính từ vừa học vừa rồi. Chúng ta chọn đi một cái thành phố đó bởi vì nó mang tính chất ABCD. Được chưa? Và tôi là người thích những thành phố như vậy, tôi chọn đi. Các bạn phải áp dụng cho cô những cái tính từ vừa học. What did you do there? Tức là đang kể về những cái hoạt động khi đi du lịch. Các bạn nhớ là cái bài traveling ấy. Okay? Cái bài vacation, đi chơi thì chúng ta sẽ cái gì đây? Thưởng thức food, okay, or cuisine of the local. And then you can also buy souvenirs, go to the local market, experience the local life, something like that. And how did you feel about the trip? Các bạn nhớ cho cô trong bài nói của chúng ta đừng quên bắt đầu bằng một cái introduction.
Bạn làm bài hay quên introduction quá ta. Right, okay, so you shouldn't forget an introduction. Và để bài nói của chúng ta kết thúc một cách mà gọi là không có quá đứt đoạn ấy, mọi người nói cho cô một tí xíu về future. Would you like to come back to that city again? Or would you like to bring your family or your friends back to that city again? Okay. And now I would give you guys 2 minutes to prepare. And then each of you will need to speak. Ok, cô sẽ cho các bạn 2 phút để ôn tập lại phần này. Và chúng ta mỗi người đều phải trình bày cho cô phần này trong vòng 2 phút mọi người nhé. Alright, so 2 minutes for you guys start. Now. Okay. Now I would like you guys to present the topic within 2 minutes. Cô muốn các bạn trình bày trong vòng 2 phút nhé. Tối đa là 2 phút, chúng ta không được vượt quá giờ và chúng ta không được nói dưới 1 phút. Alright, so try to use as many lexical resources as you can, so I can give you a lot of feedback as well. Timer, alright, 2 minutes. And now I would like to hear from Thu first, please. Okay. Are you ready, Thu? Yes. Now let's go. 3, 2, 1, start. One of the most interesting places I have been to is Hội An Asin Town, located in Quảng Nam, central region of Vietnam. And I came to it about 5 years ago. It is a traditional city, and this is my favorite type. I visited Hội An Old Town because I wanted to taste the local food here, and I think the cuisines of the central region is very different from the other regions. Yes. There, although I and my friends planned places to visit, in the end we still didn't go according to plan because there were many places to visit. And here we visited many places such as Cầu Pagoda, Tân Kỳ Ancient House, Cửa Đại Beach, and Hội An Market. It were a once of a kind appearance, and if I had enough money, I would take another trip back to the town. Right, okay, thank you very much for your excellent performance. Okay, I will give you feedback later when we have finished with all the students, okay? And now next one I would like to hear from Vương, please. Okay. Hey, are you ready? Yes, okay, so 3, 2, 1, go. I would like to tell you about my last summer trips to Samson Beach. Me and my family decided to go here because it's near our house. It's a bustling coastal city, but it's not too much. It sometimes has peaceful moments. It's quite suitable for my family. On the 2 days we spent here, we went to visit all the pagodas and had dinner in a seafood restaurant by the sea. The food was really delicious. In the evening, we went for a long walk by the beach or go to the local market. Let me see on the
I think on the second day is had a fireworks festivals too. It's quite beautiful and memorable. This trip means a lot to me because it's been a long time since my families last go away, went far away together. I hope in the future we can travel more places with each other. Thank you. All right, so you have 10 seconds left, which is okay. Totally fine. All right. Thank you very much for your performance. I give you a trophy as well. Excellent. Okay, next one I would like to hear from okay, Thảo, please. Thảo ơi, can you try saying something so I know that your microphone is better? It's okay. It is still so small. Thảo ơi, mình có cái earphone không nhỉ? Cái tai nghe. Yes. Alright, so you can try to use that and I will come back to you later. Thế Thảo nói sao nhé? Tí xíu nữa mình gắn cái headphone vào xem nó đỡ hơn không? Rồi bây giờ cô sẽ tiếp tục với bạn Vân Anh nhé. Vân Anh ơi, your turn. You ready? Yes. 3, 2, 1, go. I went to Ho Chi Minh City twice, 7 years ago, and I'm very impressed with this place. It's dynamic and bustling, and I really want to go there again. I will spend more time to walking along the beach and go sightseeing. The reason I chose there because I went to Ho Chi Minh City and visit my grandparents. And during a week I stay in there, I visit them in Dong Nai, and go to famous tourist attractions in the city together, such as Barito Beach, a park, but I forgot its name. We went to beach 2 days and booking hotel near away it. And then we went to the park about half a day or half a day. And all the days I stay at grandparent homes. So I will have a travel in Ho Chi Minh City with my family or my friends. Well, I feel interested for this trip, but I still want a trip in the future. Have a main aim is visit some famous tourist destination and shop in local market or try local foods. Thank you very much. Excellent job. Okay, I give you a trophy as well. Even though you are a little bit, over time, but it's totally okay. And now next one, I would like to hear from Vin, please. You up next. Yeah. I had gone to Tao City on last vacation. I chose this place to enjoy my vacation because it's dynamic and enjoyable visiting. In addition, I want to eat some seafood and take some photos on the beach. I have 2 days to relax with my family. On the first day, I go to around the city to buy some food, and I go along the beach. On the second day, teacher, you Yes. forget
8 giờ. Yeah, that's okay. All right, okay. So one more minute. Sorry. Yeah. On the second day, I go out with my family to to have dinner and go club to relax. Yeah. And then I go back my city and finish my vacation. I hope I can go back in there one again when I have free time because that city is so no, is so um, enjoyable living. Yeah, okay. Thank you very much. Okay, thank you for reminding me about the time as well. Really good talk from you. Okay, thank you. Now I would like to hear from Thảo, please. Thảo ơi, There. are you ready? Yes. Okay, yeah, it's much better. The sound is much better now. Okay, so 3, 2, 1, go. A few years ago, I spent the summer holidays to go to Nha Trang with my family. I am a big fan of beach, and Nha Trang is a coastal city, so it's really precious for me. Nha Trang is a place of interest, so it's really crowded and dynamic. It they have a very picturesque way. We stay in a hotel, and after rest, we go to the beach to swim, and then we come back to the hotel to eat dinner. They have so much seafood. It's and it's and it really refresh and delicious. It is a memorable trip with me. We have many we are very funny and have in the future I will come back again. All right, I see. Thank you very much. It seems that you haven't had enough time to prepare for your talk, so I hope that you can, at home review a little bit more so you can produce a more fluent talk. Okay, but overall it's okay. You have covered all the questions, which is the point of our practice today. Now, thank you. I give you an award as well. Now let's go back to Yan, please. Your turn. You ready? Yeah, all right. Okay, 3, 2, 1, start. I would like to talk about a trip to Sapa which I took with my friend last year. Sapa is well known for the tourist destination in Vietnam with stunning landscape and rich traditional also and cool weather. After an exhausted semester, our friends and me decided to go to somewhere that's close to Hanoi and take a short break. We decided to pick Sapa because we want to go camping for 2 days. The first day we don't go anywhere, but we decide to
buy some local ingredient, fresh food there to have a barbecue at the first night, and the next day we try to experience many local cuisine and visit Sapa market to bought some local craft for family at home. After the trip were really blast. It was a great opportunity for our group that getting closer. I hope in the future we can still still gather together and have another trip to another place in Vietnam. Thank you very much. Another place, not Sapa again, even though you really love it. All right, I guess it's the same thing. Thank you, Yan. Sometimes we travel to a place we really love it, but to say that we would come back in the future, we're not sure because we still have many places to discover in the future, right? So I'm going to give you guys feedback now. First of all, it's about Thư. All right, Thư. Very good job on the introduction and also the conclusion for the topic. But here I'm going to give you some more feedback. Okay, so in your speaking, trong phần của Thư thì Thư có cái good linking, tức là các cái ý đều liên kết với nhau, đồng thời sử dụng được các từ nối và các hoạt động được kể rất là chi tiết cho câu hỏi số 3, đó là những gì mà em làm ở đấy, đúng không? Và trong phần số 1, where was that place, có một cái Thư rất là hay, tức là các bạn Thư đã liệt kê được cho cô về cái vị trí của nó, sử dụng cấu trúc là it is located somewhere, right? Các bạn có từ này rất là hay khi chúng ta mô tả về vị trí những cấu trúc. Khi mà trong phần 2 các bạn gặp mà kể về một nơi, kể về một thành phố, luôn áp dụng những cấu trúc này cho cô. It is located or it is situated. Alright. Rồi, cộng với một cái khu vực, đúng không? Cái region của Việt Nam, chẳng hạn như miền Bắc, miền Trung, miền Nam gì đấy. Alright, it is located in, it is situated in something. Alright, rồi. Có một cái vấn đề là khi chúng ta sử dụng từ come thì Thư chuyển cho cô thành came to it, tức là tôi đi đến đó, đúng không? Vậy thì mình chỉ cần nói là I went there thôi. Bởi vì chữ come và chữ go nó khác nhau như thế nào mọi người? Này cô phân biệt cho bạn, ngày xưa cô đi học cô mất nhiều thời gian nên cô hiểu hai từ này lắm. Nó đều là đi cả. Nhưng mà khi ví dụ như á, bạn có một đứa cháu đi, for example, you have a nephews or niece, right? And then you would like him or her to come to you. So say come here, come here. Come tức là từ một cái nơi khác đến của bạn, đến chỗ của bạn. Ví dụ bạn bảo với cháu, lại đây. Right, come here. Còn thí dụ như mà đi á, các bạn sẽ đi về chiều ngược lại. I will go to you. You don't have to come here. Right? Vậy là go là từ mình đi đến chỗ đấy và come là từ người ta đi đến chỗ của mình. So you say I went there, which is correct. Okay? Do not say I came to there or I came to it. Và khi mình nơi trốn mình sẽ xài từ there chứ không xài từ it nhé. Và có một cái nữa là khi chúng ta liệt kê bạn của tôi và tôi ấy, thì Thư sẽ để bạn tôi lên trước. My friends and I. Đấy là cái phong cách nói chuyện của người nước ngoài. Thì họ sẽ để bản thân ở sau cùng. Ok. Thì như bạn Danh vừa mới nói khúc sau đấy, thì Danh bảo là my friends and I, đúng không? Một my group and I, chứ không phải là I and my group. Đấy, một cái note. Kế tiếp, số 2, hồi nãy là bạn Vương nhỉ? No, bạn Vương Anh đúng không? Ok. Rồi Vân Anh ơi, đầu tiên thì chúng ta đã cover được hết tất cả những câu hỏi. You have covered all the questions, which is good. But here, actually, you lack of an introduction. Vân Anh ơi, mình thiếu phần introduction. Phần giới thiệu đúng không? Một câu đơn giản là I would like to talk to you about a trip to somewhere. Đúng không? Alright, very easy. Rồi, vẫn còn bị gặp vấn đề với cấu trúc là spend more time. Spend more time to going, đúng chưa? Vậy là spend time on doing something. Ok. Và một cái nữa ở đây á là Vân Anh đẩy cái câu how lên thứ 2. Em có biết lý do tại sao mà vừa nãy em nói không kịp thời gian không? Tức là khi mà em kể cho cô nghe, em kể cho cô nghe về cái nơi mà em đi rồi ấy. Em nhảy xuống cái câu thứ 2 là tôi muốn quay trở lại đó nữa trong tương lai. Tức là chúng ta đang bị lặp cái ý của câu số gì? Câu số 4, tức là how do you feel and would you like to come back? Đây là cái ý của câu cuối cùng. Thì một khi chúng ta đã đưa nó lên trên rồi một hồi tí xuống, bạn sẽ thấy nó sai. Tại vì tôi nhớ tôi nói rồi mà sao giờ tôi nói lại. Mà khi các bạn đang có một cái cấu trúc như vậy rồi, các bạn xài rồi đúng không? Về sau các bạn lại phải gặp vấn đề trong cái chuyện là
ủa giờ tôi nói từ nào khác đây, tại vì tôi lập y chang câu hồi nãy thì giám khảo trừ điểm tôi. Đó là cái vấn đề về việc organizing ideas. Ok, vậy các bạn cần phải lập cho mình nguyên tắc câu nào trả lời câu đấy. Cố gắng giữ nguyên theo cái format của câu hỏi, theo cái order trật tự của câu hỏi, để chúng ta không lẫn lộn, chúng ta không confuse, gặp rắc rối trong cái vấn đề chúng ta jump ý, nhảy ý từ câu này sang câu kia và lặp đi lặp lại. Ok chưa? Rồi còn lại thì phần nói của Vân Anh tương đối tốt và đã có cái tiến bộ rất là nhiều so với buổi học hôm trước. Ok, những cái buổi mà chúng ta mới vừa lần đầu gặp. Alright, và kế tiếp thì cô có nhận xét cho bạn bạn Vương. Vương ơi, ở đây thì bài nói của mình cũng rất là tốt. Good linking. Okay, good order. You talk about your dream in details, which is really good. But here you need to pay attention to the tense sometimes. Bạn Vương và bạn Danh có hai cái cần chú ý nhé. Là chúng ta cần phải, hai bạn có chú ý chung là chúng ta để ý kỹ về cách dùng của thì quá khứ. Thỉnh thoảng mình sẽ bảo là decide chứ không phải là decided. Đấy, ok. Và cả lớp mình nhớ chung cho cô từ này. Bãi biển. This is a really sensitive word, guys. So you say beach, beach. Okay, it's a long vowel sound, so try to pronounce it a little bit stronger. You say each, beach. Okay. Cố gắng phát cái từ này mạnh ra nha mọi người, bởi vì cái từ này nếu chúng ta không phát mạnh thì nó sẽ bị nhầm lẫn sang một cái từ khác, nó rất là sensitive. I do not want to say it now, but yeah, you need to, you know it already. Đây, rồi, bao nhiêu đấy thôi. Kế tiếp, next one, I would like to give some feedback to Vinh. Okay. Vinh, you lack of an introduction. Why? Can you tell me why? Today, I don't have. Nay em không có tâm trí để học. You do not have. Bị hư. Yeah, I know. Okay, you're not in the mood to do that, but it's okay. You still have 5 more classes to try. But yeah, add an introduction, okay? Otherwise, your talk is really good. You have covered all the questions with good order, and then everything is well organized. Also, the same thing with the word beach. Vấn đề tương tự với từ beach. Và mình sẽ có từ một lần nữa. Một lần nữa không phải là one again, mà nó sẽ là once. One more time. Okay. One more time cũng được, right? Nhưng mà một khi mình xài chữ one more time ấy, thì nó sẽ là một con số đếm. Nhưng mà once again, một lần nữa, đúng không? Thì chúng ta sẽ đưa về dạng này, once again. Alright. Rồi, Vinh nói là hết cái chuyến đi đúng không? Tôi quay trở lại, go back my city. Thiếu cái gì nhỉ? Go to back. Go back to my city. Come back to me, Yeah. or go back to me. Vậy thì cô chỉ các bạn khi mà chúng ta có cái ý là tôi quay lại với cái cuộc sống của tôi đúng không? Thì có một cái mình upgrade lên như thế này nha. Nếu là cô sẽ nói là I know, tôi biết it's time. Ok, cái này nhiều khi nó cứ nhảy như thế này. Qua đây nhé. I know it's time, okay, to come back to the reality of my bustling life. Tôi biết đó là khoảng thời gian mà tôi cần phải quay trở lại với cái thực tại là gì các bạn? Thực tại cuộc sống hiện tại của tôi, my bustling life of busy with work and study. Đấy, mình upgrade được cái cấu trúc cho nó hay hơn. Kế tiếp với Thảo. Ok, Thảo ơi, still very good job, but you lack of an introduction. Thiếu phần giới thiệu đúng không? Rồi, vẫn vấn đề với từ beach. Ok, các câu trả lời thì theo ý, theo trật tự và cover trong detail, có đầy đủ ý chi tiết. Tuy nhiên đang gặp vấn đề về cái việc chưa chuẩn bị kỹ, cho nên là chưa sắp xếp được các ý. Chúng ta sẽ lặp từ quá nhiều đúng không? Lặp ý lần 1, lần 2, lần 3. Và khi nói về thức ăn á, chúng ta sẽ có từ này, fresh, mô tả về tính chất, tức là về đồ ăn đúng không? Chúng ta có đồ ăn tươi là fresh seafood, không phải là refresh. Refresh đang là một động từ các bạn làm mới. Trong cái bàn phím của mình nó là chữ F5 đó mọi người. Refresh là làm mới lại đúng không? Vậy thì đây là động từ, còn tính từ chúng ta sẽ có là fresh seafood. Alright? Every other thing is fine. For Danh is alright. Okay, just pay attention to past tense use. Dạ, chỉ cần chú ý cho cô về cách dùng của thì quá khứ đơn, đồng thời là với một từ nguyên liệu để chúng ta làm gì? Làm BBQ đúng không? Thì cái từ nguyên liệu là gì Danh ơi?
ingredient. Or It's not ingredients. The long E as well. ingredient. Ingredients, right? Okay. Và Danh hiện tại cố gắng cho cô một cái với phát âm á, với cái giọng của chúng ta mình đẩy cho nó có cái pitch hơn. Khi cô nhận xét cô kêu các bạn là có cái pitch nhiều hơn, tức là cái nhấn nhiều hơn. Tức là bài nói của Danh hiện tại nó đang rơi vào cái gọi là cái monotone, tức là một giọng ấy. Chúng ta cần phải có more ups and down, luyện tập nhiều hơn cái phần ups and down hôm trước chúng ta đã học rồi. Tất cả các bạn luôn ha. Alright, thank you very much. Now we're going to do the third topic, which is about jobs. Here. Okay, easy. Now I would like one student to pick A, B, C, or D. Okay, so now Vân Anh, please. Đọc cái ví dụ này à? Rồi, ở đây chúng ta sẽ có đây là cái định nghĩa này rồi. Sau khi Vân Anh đọc định nghĩa cho cô chọn đáp án A, B, C hoặc là D. Đây là kiểu công việc gì? A job that requires employees to work a minimum of 30 hours in a week. Yeah, what kind of job is that? It's a freelance job. No, freelance job là một cái công việc mang tính chất gì? Mang tính chất là tự do. Chúng ta đâu có yêu cầu thời gian đúng không? Now, one more time. Two, please. Which one? C, 9 to 5 job. If it's a 9 to 5 job, then we have 8 hours a day. Các bạn thấy không? 30 giờ một tuần cô chia sẵn cho các bạn luôn ấy. 30 hours. And then divided by 5. Then we have 6 hours a day. 6 tiếng mỗi ngày. Thì đây nó thuộc về nhóm công việc là full-time job. Alright, so we have A is the correct answer for this one. Cái này là đang học IELTS, các bạn tính theo giờ nước ngoài đúng không? Thì tối thiểu thì họ sẽ làm 30 giờ trong một tuần. Thì đó một tuần làm 5 ngày, mỗi ngày làm 6 tiếng thì nó sẽ rơi vào công việc full time. 9 to 5 là 9 giờ họ làm đến 12 giờ các bạn. Là 3 tiếng đúng không? Và buổi chiều bắt đầu làm từ lúc 1 giờ cho tới 5 giờ thì nó rơi vào mấy tiếng rồi. 3 cộng cho 5 là 8 đúng không? 8 tiếng lần. Thì đây không phải là 30 giờ. Nếu như mà làm 8 tiếng thì tổng cộng 40 giờ lần Thư nhé. Alright, a little bit math here. And next one. Now, Yam, please. Yam, please. Yeah, it's true. Can you read the question, please? Have an affinity for means you hate doing something. Here we have an affinity for is the same thing as have a passion for something. Then it is? False. It is false. Okay, guys. So when you talk about something that you love a lot, then you have the phrase have a passion for something. This is another phrase you can use to replace. So it is the same thing. Then the question is false. Next one. When you start your own business, you will face with. Now, Vương, please. Enormous amount of stress. Enormous amount of stress. Anything else? Career instability. How do you understand the phrase career instability? Bất ổn trong nghề nghiệp. Những lúc thăng trầm của cuộc đời. It means that you can lose your job at any time. Right? You can lose your jobs at any time. So it's called career instability. Các bạn có từ stable, ai đi học tiếng Anh hoặc là ai đi học cũng bảo là tôi muốn có công việc ổn định. Thì cái chữ stable tức là ổn định.
Tính từ. Alright. And then we have now, which is stability. Sự ổn định. Then we add the prefix instability, tức là không ổn định, đúng chưa? Thì không ổn định trong công việc, trong nghề nghiệp của chúng ta, thì đây là một cái chúng ta cần phải gặp trong cái việc mà mình bắt đầu một cái công việc riêng. So it's like you are the owner of the company. So it may go bankrupt at any time if you do not know how to manage your company. And then here we have many good words, guys. Job security. Job security là gì các bạn? Cô mời bạn Thảo đi. Thảo ơi, mình đoán cho cô job security nghĩa là gì nhỉ? Là an ninh công việc. An ninh công việc. Ok. Thế an ninh công việc là gì ta? Biết security là lực lượng an ninh đúng không? Thế thì Thảo hiểu như thế nào là về an ninh công việc? Sự an toàn trong công việc. Sự an toàn trong công việc. Hay rõ hơn ở đây chúng ta sẽ có là job stability. For example, you work for the government. You work in an office. Các bạn để ý giữa việc làm công, làm tư nhân với việc làm nhà nước. Nhà nước sẽ luôn cho các bạn được cái job security, cái sự ổn định trong công việc. Là cho dù ví dụ như một khi bạn đã vào làm cho nhà nước rồi, có những công việc từ 8 giờ, từ 7 giờ cho tới 5 giờ, em vào đó có khi em không làm được nhiều việc. Nhưng mà chả bao giờ lo sợ tới việc bị gì các bạn? Bị fire, bị sa thải. Đấy chính là job security. Chúng ta không lo về việc mất đi công việc. Okay? It gives you the job securities working for the government. But if you start your own business or you work for, entrepreneurs or companies from foreign countries, nếu các bạn làm việc cho công ty tư nhân, công ty nước ngoài, thì cái khả năng cao chúng ta bị đuổi việc, sa thải, nó xảy ra ở bất kỳ lúc nào. Ví dụ thời kỳ Covid, đúng chưa? Bạn thấy nhà nước có sa thải nhân viên của mình không? No. Nhưng mà công ty tư nhân nó bảo tôi không đủ kinh phí nữa, tôi fire bạn, tôi sa thải bạn. Yes. Then it's called career instability. And then this is job security. Okay? And very good job for Vương. Okay? A and C are the correct answers. Các bạn có thể nói thêm một số cụm này vào nhé. Rồi bây giờ mình chuẩn bị topic này. Okay? What is your dream job? What do you expect for your future job? What are some important skills required for your job? So, now I would like you guys to have 1 minute to prepare, and then I will ask you the question. 1 phút chuẩn bị nhé. Rồi bạn Thư với bạn Vương, chúng ta sẽ... no. Bạn Vinh và bạn Thảo đi, câu hỏi số 1. Bạn Vân Anh và bạn Danh, câu hỏi số 2. Bạn Vương và bạn Anh Thư sẽ câu hỏi số 3. Alright, cho nó nhanh nhé, 1 phút. 1 minute.